Những gì các bạn đang xem không phải là phim giả tưởng Hollywood, cũng chẳng phải kỹ xảo điện ảnh. Đây là cuộc đua xe bay Jetson One ngoài đời thực của công ty công nghệ hàng không Thụy Điển Jetson, tên là Jetson Air Games, diễn ra tại UP Summit ở Texas. Hãy nhìn cách những cỗ máy này luồn lách zigzag qua từng vật cản với vận tốc tối đa 102 km/h và tầm bay khoảng 32 km. Dù có trọng lượng lên đến 115 kg, nhưng xe bay Jetson One vẫn có thể thể hiện kỹ năng lơ lửng, đứng im giữa không trung như một con chuồn chuồn sách. Đây chính là lời khẳng định, kỷ nguyên di chuyển dưới mặt đất đã lỗi thời rồi. Chào mừng bạn đến với năm 2030, nơi con người sẽ đi lại bằng những phương tiện khiến bạn phải kinh ngạc bởi sự hiện đại của công nghệ như đến từ tương lai. Thay vì bạn đi xe máy, ô tô hay tàu điện, thì đây là 7 phương tiện khó tin con người sẽ dùng để đi vào năm 2030. Các bạn hãy cùng mình khám phá nhé! Phà bay Candela P12. Bạn đã từng đi tàu thuyền chưa? Và bạn có từng trải qua cảm giác say sóng chưa? Cả cảm giác mọi thứ lắc lư, dập dềnh như muốn nuốt chửng bạn. Đó gần như là ác mộng chung của bất kỳ ai khi di chuyển trên mặt nước. Và để giải quyết vấn đề này, con người đã chế tạo ra phà bay Candela P12, một phương tiện mà nhìn qua bạn sẽ tưởng nó đến từ tương lai, vì nó không còn chạy trên mặt nước nữa mà là bay trên mặt nước. Nhờ hệ thống cánh ngầm hydrofoil, con tàu nâng toàn bộ thân lên khỏi mặt nước, giảm ma sát tới mức tối đa. Khi đạt tốc độ khoảng 48 km/h, nó lướt đi êm như đang trôi trong không khí, gần như không tạo sóng, không rung lắc và đặc biệt gần như không gây say sóng cho hành khách. Bên trong là một hệ thống điều khiển thông minh, liên tục cân bằng con tàu theo từng chuyển động của nước, giống như một chiếc máy bay đang tự ổn định giữa không trung. Không chỉ êm hơn, nó còn nhanh hơn. Một hành trình vốn mất gần 1 tiếng bằng phà truyền thống, giờ chỉ còn khoảng 30 phút. Và tất cả điều đó diễn ra trong im lặng, vì đây là tàu chạy điện, gần như không có tiếng ồn. Không chỉ giúp rút ngắn thời gian mà còn giảm tới 95% lượng khí thải và tiêu thụ ít hơn 80% năng lượng so với phà thông thường. Và chắc chắn trong tương lai không xa, những chuyến phà bay như thế này sẽ trở thành điều bình thường, còn những con tàu dập dềnh ngày xưa rồi sẽ chỉ còn là ký ức. Hyperloop. Bạn nghĩ gì khi một con tàu vụt chạy qua với tốc độ 1.200 km/h, gần bằng với vận tốc âm thanh? Ở tốc độ đó, khi bạn đi từ Hồ Chí Minh đến Hà Nội thì chỉ mất hơn 1 giờ đồng hồ. Nghe như viễn tưởng, nhưng đó chính là ý tưởng phía sau Hyperloop. Được đề xuất từ năm 2013 bởi Elon Musk, người thường được gọi là tỷ phú điên của thế giới công nghệ. Hyperloop là hệ thống vận chuyển siêu tốc, nơi các khoang tàu di chuyển bên trong những ống chân không gần như không có ma sát, không còn lực cản không khí, không còn giới hạn tốc độ như tàu truyền thống. Nhờ đó, Hyperloop có thể đạt vận tốc ngang ngửa máy bay, nhưng lại chạy trên mặt đất với độ ổn định cao hơn. Bên trong, hành khách sẽ ngồi trong các pop kín, được đẩy đi bằng từ trường hoặc động cơ tuyến tính. Toàn bộ hành trình gần như êm ái, không rung lắc mạnh như bạn tưởng. Và đây không chỉ là ý tưởng trên giấy, những thử nghiệm thực tế đã được tiến hành tại nhiều nơi trên thế giới. Và đặc biệt, các dự án thử nghiệm đang dần hình thành tại Dubai, nơi được kỳ vọng trở thành một trong những tuyến Hyperloop thương mại đầu tiên. Tuy nhiên, dự án này vẫn còn không ít thách thức như chi phí xây dựng cực lớn, yêu cầu kỹ thuật khắt khe và các vấn đề an toàn cần được kiểm chứng tuyệt đối. Nhưng nếu thành công, Hyperloop sẽ hoàn toàn định nghĩa lại cách mà chúng ta di chuyển trên trái đất. Volonaut Airbike. Có thể bạn sẽ không tin, nhưng chiếc xe nhỏ gọn này có thể giúp bạn bay lên và di chuyển trong không trung như trong phim viễn tưởng. Đó chính là Volonaut Airbike, một phương tiện cá nhân hoàn toàn mới, khiến cả thế giới phải kinh ngạc
khi được trình làng vào cuối năm 2025. Thoạt nhìn, nó giống như một chiếc mô tô tối giản, nhưng điểm khác biệt nằm ở công nghệ ẩn bên trong. Không giống phần lớn các mẫu mô tô bay hiện nay sử dụng cánh quạt lớn, Voronoi Airbike vận hành bằng động cơ phản lực. Điều đó có nghĩa là bạn sẽ không thấy những cánh quạt quay nguy hiểm xung quanh, thứ thường khiến nhiều người e ngại. Thiết kế này không chỉ mang lại vẻ ngoài cực kỳ gọn gàng, mà còn giúp phương tiện linh hoạt hơn khi di chuyển trong không gian hẹp. Người lái chỉ cần nghiêng người để điều khiển hướng bay, gần giống như đang điều khiển một chiếc xe máy nhưng là trên không trung. Và điều khiến nhiều người bất ngờ chính là yếu tố an toàn. Nhờ loại bỏ cánh quạt lộ thiên, nguy cơ va chạm trực tiếp được giảm đáng kể. Đồng thời, hệ thống điều khiển được tối ưu để giữ ổn định trong suốt quá trình bay. Khi ra mắt, Voronoi Airbike nhanh chóng được so sánh với những phương tiện trong các bộ phim khoa học viễn tưởng, nơi con người có thể tự do bay lượn mà không cần đến máy bay cồng kềnh. Và có lẽ đến năm 2030, việc lái xe trên bầu trời có thể sẽ trở nên bình thường như chạy xe ngoài đường. Khi ấy, bạn có muốn sở hữu một chiếc mô tô bay như thế này không? Air Taxi. Bạn có bao giờ tưởng tượng chỉ cần vài phút là có thể bay từ trung tâm thành phố ra sân bay, bỏ lại phía sau kẹt xe và khói bụi? Đó không còn là viễn cảnh xa vời mà đang dần trở thành hiện thực với Air Taxi. Taxi bay sử dụng công nghệ eVTOL, có thể cất và hạ cánh thẳng đứng như trực thăng nhưng chạy hoàn toàn bằng điện. Hiện nay, công nghệ này vẫn còn khá đắt đỏ. Một chiếc taxi bay có giá từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đô, và chi phí mỗi chuyến bay cũng không hề rẻ. Trong giai đoạn đầu, bạn có thể phải trả khoảng 80 đến 150 đô cho một chuyến bay ngắn trong thành phố. Nghe có vẻ đắt, nhưng thực ra lại rẻ hơn rất nhiều so với trực thăng truyền thống, và đặc biệt là nhanh hơn gấp nhiều lần so với di chuyển dưới mặt đất. Và điều quan trọng nhất, đây mới chỉ là khởi đầu. Giống như điện thoại, TV hay xe điện trước đây, khi công nghệ còn mới, giá luôn rất cao. Nhưng theo thời gian, khi sản xuất hàng loạt và công nghệ pin cải tiến, giá Air Taxi được dự đoán sẽ giảm mạnh, chỉ còn ngang với một chuyến Uber thông thường. Trong tương lai, việc đặt taxi bay có thể sẽ đơn giản như gọi xe trên điện thoại. Bạn chỉ cần vài thao tác và vài phút là xong. Một chiếc máy bay điện nhỏ gọn sẽ đáp xuống gần bạn, không còn kẹt xe, không còn chờ đợi. Urban Loop. Bạn đã quá quen với cảnh đứng đợi xe buýt, chen chúc giờ cao điểm hay những chuyến tàu dừng liên tục ở từng trạm. Vì vậy, Urban Loop xuất hiện như một cú lật kèo toàn bộ cách con người di chuyển trong đô thị. Urban Loop là hệ thống vận tải dạng capsule, những cabin nhỏ tự hành chạy trên đường ray riêng biệt. Mỗi capsule có thể chở từ 2 đến 12 người và hoạt động hoàn toàn tự động, không cần tài xế. Điểm đặc biệt nhất của Urban Loop nằm ở cách nó vận hành. Thay vì sử dụng những phương tiện lớn chạy theo lịch cố định như xe buýt hay tàu điện, hệ thống này sử dụng các capsule nhỏ chạy liên tục và theo nhu cầu. Nhờ đó, hành khách gần như không phải chờ đợi và có thể di chuyển thẳng đến điểm đến mà không cần dừng trung gian. Về tốc độ, Urban Loop có thể đạt tới khoảng 50 km/h, đủ nhanh cho các hành trình nội đô. Nhưng điều đáng chú ý hơn là mức tiêu thụ năng lượng cực thấp, chỉ khoảng 0,05 kW trên 1 km, được xem là một trong những hệ thống giao thông tiết kiệm năng lượng nhất thế giới. Urban Loop không sử dụng pin mà lấy điện trực tiếp từ đường ray với điện áp thấp, giúp giảm trọng lượng, tăng độ an toàn và hạn chế ô nhiễm môi trường. Và nếu hệ thống này được triển khai rộng rãi, có thể một ngày nào đó, khái niệm kẹt xe sẽ chỉ còn là ký ức. Gravity Jet Suite. Trong những bộ phim như Iron Man, con người bay lượn trên bầu trời từng là giấc mơ viễn tưởng. Nhưng giờ đây, điều đó đã trở thành sự thật với Gravity Jet Suite, bộ giáp bay khiến cả thế giới phải kinh ngạc. Được phát triển bởi công ty công nghệ Gravity Industries của Anh, bộ giáp này sử dụng từ 5 đến 7 động cơ phản lực mini gắn trên tay và lưng, tạo ra lực đẩy hơn 1.000 mã lực. Nhờ đó, người mặc có thể cất cánh thẳng đứng, bay lơ lửng, thậm chí đạt tốc độ hơn 80 km/h, vượt qua nhiều địa hình và máy bay thông thường khó tiếp cận.
Nhưng cái giá để bạn hóa thân thành siêu anh hùng không hề rẻ chút nào. Hiện tại, để sở hữu bộ giáp này, bạn phải chi khoảng 500.000 đô, tương đương hơn 10 tỷ đồng. Một con số khiến bất kỳ ai cũng phải chùn bước. Không chỉ đắt đỏ, việc sử dụng bộ giáp này cũng không đơn giản. Người điều khiển cần được huấn luyện kỹ lưỡng, kiểm soát cơ thể chính xác để giữ thăng bằng và điều hướng trong không trung. Thời gian bay hiện tại của bộ giáp chỉ khoảng vài phút do tiêu tốn nhiên liệu cực lớn. Tuy nhiên, đây mới chỉ là bước khởi đầu. Trong tương lai, khi công nghệ phát triển, giá thành có thể giảm xuống, mở ra cơ hội cho nhiều người tiếp cận hơn. Gravity Jetsuit không chỉ là món đồ chơi công nghệ, mà còn được kỳ vọng ứng dụng trong cứu hộ, quân sự và di chuyển nhanh ở những khu vực khó tiếp cận. Và một ngày nào đó, việc bay lượn trên bầu trời có thể sẽ không còn là đặc quyền của siêu anh hùng, mà trở thành một phần của cuộc sống con người. Aptera. Nếu có một phương tiện ô tô, bạn lên xe chỉ cần bảo nơi mình muốn đến, nó sẽ tự chở bạn đi. Bạn không cần đổ xăng, cũng không cần cắm sạc điện, và nó có thể đi nhiều tháng mà không cần phải dùng thêm nguyên liệu. Liệu bạn có muốn mua một chiếc xe như thế? Loại phương tiện mà mình đang nói tới chính là Aptera. Nhìn qua, Aptera như bước ra từ phim khoa học viễn tưởng, với thân xe được thiết kế ấn tượng, đậm chất khí động học. Xe chỉ có 3 bánh và bề mặt xe phủ đầy pin năng lượng mặt trời, cho phép nó tự nạp năng lượng liên tục để đi được khoảng 64 km mỗi ngày từ ánh sáng tự nhiên. Trong điều kiện nắng tốt, xe có thể di chuyển hơn 40 km mà không cần sạc. Với những người di chuyển dưới 48 km trên ngày tại khu vực nhiều nắng, việc sạc điện thủ công gần như không cần thiết. Xe có thể đi được quãng đường dài hơn 482 km chỉ bằng năng lượng từ pin và ánh sáng mặt trời. Thân xe được chế tạo từ sợi carbon tổng hợp, giúp xe nhẹ nhưng vẫn đảm bảo độ bền và an toàn. Aptera đã hoàn tất các chuyến đi thử nghiệm và chuẩn bị đưa vào sản xuất thương mại, với mức giá dự kiến khoảng 40.000 đô. Một trong những lý do khiến xe điện chưa được phổ biến là chi phí sạc pin và phạm vi chạy được sau mỗi lần sạc chưa đáp ứng được nhu cầu của người dùng. Thiết kế mới của xe điện Aptera hứa hẹn sẽ là bước phát triển vượt bậc của EV nhằm tăng hiệu quả năng lượng và thu hút nhiều người mua hơn. Và đó là những gì kỹ sư nghĩ về tương lai ngành ô tô. Loại phương tiện nào làm bạn ấn tượng và thích nhất? Nếu được, bạn muốn sở hữu loại phương tiện nào? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!